Nay đem dẫn mọi người xem căn nhà trên xà lan trên sông nước có những gì nha mọi người. Nhà em còn gái gì không? Thì đây căn bếp nhà em, tủ lạnh thì mình cũng có đầy đủ những đồ dùng cần thiết. Đây bộ bàn ghế đá xịn sò nha. Đây mình cũng có gian tủ thờ. Ai nói sống trên xà lan là khổ, chắc chưa thấy chiếc penthouse di động này. Bên ngoài nhìn bình dị, bên trong là cả thế giới tiện nghi. Nội thất gỗ xịn, đèn chùm lung linh, wifi căng đét, karaoke hát bánh nóc, bếp núc đầy đủ, máy lạnh, máy giặt có đủ, còn trồng rau sạch trên nóc để chill mỗi chiều. Một số còn để có phong cách Trung Hoa, không thiếu gì, sống vừa chất vừa sang. Xà lan bây giờ không chỉ là nơi ở mà là lối sống. Dạ mọi người đi xem cái vườn rau xanh tự trồng nha mọi người. Vườn xanh này được cái là không phân thuốc luôn mọi người. Nhưng mình không xài phân thuốc, có đầy đủ hết sả, gừng, hành, ngò, ớt, rau, găm, tía tô, nói chung là hầu như là những cái rau nào mình dùng hàng ngày á là có hết mọi người. Để những lúc cần đi mua đâu có được đâu, giữa sông nước mà. Đây cái ớt này đang ra trái xum xê, chín đỏ cây. Đó, buổi trưa mát mát ra nằm võng đu đưa vậy còn gì bằng mọi người. Mình thì cũng có nuôi 2 cậu vàng. Cậu này cậu em nè, cậu dễ thương lắm. Ok mọi người. Thì cuộc sống trên xà lan sông nước thì nó cũng đơn giản như thôi mọi người. Yên bình, không bon chen, không có ồn ào giống như trên bờ.